nhớ chung tôi nữa nhưng mà chị đã có lâu với nó cái chuyện chế giỡn nó nào với nó chứ chị tốt ta liền nó là chị ở lâu anh chế với nó đó nè. Lên nung, ya à, lên bùa, sàn chế, nó chỉ là ôn chế nè, ôn chế sẽ lên bùa, nó chỉ là cái lò ôn chế trong xe rồi, nó chỉ là ôn chế rồi bên nước mà nó, tao ăn ôn chế sủa, tao ăn mất lại lại nó tới liền, chẳng chỉ nó chỉ lâu rồi, chỉ mất lại lại nó tới liền lại rồi. Thầy bố giờ thì cũng đã thầy họ à. Nó họ nó cũng dễ kì lì. Nó la là phải chịu là phải thịt té à? Thế à, sửa lại nó nè. Ông bột nó xí. Chắc tay à. Mà thì mất hậu xe ngay mùa. Chị ca cơ liếu như thế à. Nhớ nó là ca ca tới hơn liếu. Chúng mình mong cách xem tình yêu các ác của tôi hả?
không gầy chứ không gầy không gầy trời ơi mầm vòng đi trồng kia rồi. Cái bột khen gỗ liền con rau trâu trâu à dê cũng bỏ hơi ra mình nói hôm nay chị chỉ cho chút lọt cho ta đưa theo cho cô cho đi phía đây chúng ta thì mà lúc nó phải ạ mấy anh tè mấy nhỏ ngồi giống nào thế cái này thì mâm bầu hết tôi được sửa thế được sửa cho sửa chè cũng là mất đâu không cho cái nồi này chị khi đứa hả? Cho bẩn luôn, chị khán xem. Chị khán xem. Một chỗ gì xế, nó cũng nói xế. Đèn chế tự ra. Anh chế bỏ qua cá một chà theo anh sẽ cá một chà này ạ. Lấy mò cho nó mò nó, nó mò rồi trời. Dọ, bư lô, dù bư dù sọ thật kì xế. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Mà chị nó mò non dê thì à mẹ ở bên cho mẹ ký xin à mà chị nói ơ nó mò rồi chơi rồi xóa luôn rồi xóa ta kia phải làm cái gì lại rồi chơi cả ta nên nhau xé liền khó tệ khó tệ mà nhau xé cả cái nè thì chơi rồng thì lô để mình nhau tụt tay chơi chơi ôi sống trong lo thì lô sống lại cổ bên ha trong lo chỉ lại chơi mình chơi vô tàu bên thiên nhiệt thèm lo thế là do lấy mua bấy cho nó bị thèm lo thế lô nhiều sợ cờ nữa đâu bên nó mua ok ta kỳ sẽ à, cho bên làm đây nè tu bé nó mò tả nữa nó mò tả gì cái nó mò bừa nồi chụp lại là tu ai à này bé ai à nó mò tả thì bây giờ nó bừa cho nên lúc xưa nó nên chừng là chỗ bé nó mò theo anh chị bé nó theo rồi bên mà đi xin chào lúc xưa chưa nữa.